Trong một video trước, tôi đã viết ra một dạng cho hàm chi phí cho hồi quy logistics. Trong video tùy chọn này, tôi muốn cung cấp cho bạn một lời giải thích nhanh về lý do tại sao chúng ta thích sử dụng hàm chi phí đó cho hồi quy logistics. Tóm tắt nhanh, trong hồi quy logistics, chúng ta có dự đoán y mũ là sigmoid của v kép chuyển vì x cộng b, trong đó sigmoid là hàm quen thuộc này. Và chúng ta đã nói rằng chúng ta muốn diễn giải y mũ như là xác suất mà y bằng 1 với x cho trước. Vì vậy, chúng ta muốn thuật toán của chúng ta xuất ra y mũ là khả năng y bằng 1 cho một tập hợp các đặc trưng đầu vào x cho trước. Vì vậy, một cách khác để nói điều này là nếu y bằng 1, thì cơ hội của y cho trước x bằng y mũ. Và ngược lại, nếu y bằng 0, thì cơ hội mà y là 0 là 1 trừ y mũ, đúng không? Vì vậy, nếu y mũ là cơ hội mà y bằng 1, thì 1 trừ y mũ là cơ hội mà y bằng 0. Vì vậy, hãy để tôi lấy hai phương trình cuối cùng này và sao chép chúng sang trang trình bày tiếp theo. Vì vậy, những gì tôi sẽ làm là lấy hai phương trình này, về cơ bản xác định P của y cho trước x, bạn biết đấy, cho hai trường hợp y bằng 0 hoặc y bằng 1, và sau đó lấy hai phương trình này và tóm tắt chúng thành một phương trình duy nhất. Và chỉ để chỉ ra, y phải là 0 hoặc 1 bởi vì chúng ta đang ở trong phân loại nhị phân. Vì vậy y bằng 0 hoặc 1 là hai trường hợp duy nhất có thể, phải không? Nhưng ai đó lấy hai phương trình này và tóm tắt chúng như sau. Hãy để tôi viết ra những gì nó trông như thế nào. Sau đó chúng ta sẽ giải thích tại sao nó lại như vậy. Vì vậy, 1 trừ y mũ với lũy thừa 1 trừ y, vì vậy, hóa ra dòng này tóm tắt hai phương trình ở trên. Để tôi giải thích tại sao. Vì vậy, trong trường hợp đầu tiên, giả sử y bằng 1 phải không? Vì vậy, nếu y bằng 1, thì số hạng này kết thúc là y mũ, bởi vì đó là y mũ với lũy thừa 1. Số hạng này kết thúc là 1 trừ y mũ với lũy thừa 1 trừ 1, vì vậy đó là lũy thừa 0. Nhưng bất cứ thứ gì với lũy thừa 0 đều bằng 1, vì vậy, bạn biết đấy, điều đó biến mất. Và vì vậy, phương trình này chỉ nói P của y cho trước x bằng y mũ khi y bằng 1. Vì vậy, bạn biết đấy, đó chính xác là những gì chúng ta muốn. Bây giờ, trường hợp thứ hai thì sao? Điều gì xảy ra nếu y bằng 0? Nếu y bằng 0, thì phương trình trên là P của y cho trước x bằng y mũ 0, nhưng bất cứ thứ gì với lũy thừa 0 đều bằng 1. Vì vậy, bạn biết đấy, đó chỉ bằng 1 nhân với 1 trừ y mũ với lũy thừa 1 trừ y. Vì vậy, 1 trừ y là 1 trừ 0, vì vậy đây chỉ là 1. Và vì vậy, điều này bằng 1 nhân với 1 trừ y mũ bằng 1 trừ y mũ. Và vì vậy, ở đây chúng ta có y bằng 0, P của y cho trước x bằng 1 trừ y mũ. Đó chính xác là những gì chúng ta muốn ở trên. Vì vậy, những gì chúng ta vừa chỉ ra là phương trình này là một, bạn biết đấy, định nghĩa chính xác cho P của y cho trước x. Bây giờ, cuối cùng, thì bởi vì hàm LOV là một hàm tăng đơn điệu nghiêm ngặt, bạn biết đấy, tối đa hóa LOV của P của y cho trước x sẽ cho bạn một kết quả tương tự như tối ưu hóa P của y cho trước x. Và nếu bạn tính LOV của P của y cho trước x, thì nó bằng LOV của y mũ với lũy thừa y, 1 trừ y mũ với lũy thừa 1 trừ y. Và vì vậy, điều đó đơn giản hóa thành y LOV y mũ cộng với 1 trừ y nhân với LOV 1 trừ y mũ, đúng không? Và vì vậy, đây thực sự là âm của hàm mất mát mà chúng ta đã xác định trước đó. Và có một dấu âm ở đó bởi vì thông thường, nếu bạn đang huấn luyện một thuật toán học, bạn muốn làm cho xác suất lớn. Trong khi trong hồi quy logistics, chúng ta đang biểu thị điều này, chúng ta muốn giảm thiểu hàm mất mát. Vì vậy, giảm thiểu mất mát tương ứng với việc tối đa hóa LOV của xác suất. Vì vậy, đây là những gì hàm mất mát trên một ví dụ duy nhất trông như thế nào. Còn hàm chi phí tổng thể trên toàn bộ tập huấn luyện trên M ví dụ thì sao? Hãy tìm hiểu điều đó. Vì vậy, xác suất của tất cả các nhãn trong tập huấn luyện, phải không? Tôi đang viết điều này một chút không chính thức là, nếu bạn giả định rằng các ví dụ huấn luyện được rút ra một cách độc lập hoặc được rút ra IID, phân phối độc lập giống hệt nhau, thì xác suất của các ví dụ là tích của các xác suất.
Vì vậy, tích từ y bằng 1 đến m của P của y cho trước xy. Và vì vậy, nếu bạn muốn thực hiện ước tính khả năng tối đa, phải thì bạn muốn tối đa hóa, tìm các tham số tối đa hóa cơ hội quan sát của bạn trong tập huấn luyện. Nhưng tối đa hóa điều này cũng giống như tối đa hóa các LOV, vì vậy tôi sẽ đặt LOV ở cả hai vế. Vì vậy, LOV của xác suất của, bạn biết đấy, các nhãn trong tập huấn luyện bằng LOV của một tích là tổng của một LOV. Vì vậy, đó là tổng từ y bằng 1 đến m của LOV. P của y cho trước xy. Và trước đây chúng ta đã tìm ra trên trang trình bày trước rằng đây là âm L của y mũ y. Và vì vậy, trong thống kê, có một nguyên tắc gọi là nguyên tắc ước tính khả năng tối đa, có nghĩa là chọn các tham số tối đa hóa điều này. Hoặc nói cách khác, tối đa hóa, bạn biết đấy, điều này, phải không? Tổng âm từ y bằng 1 đến m, L của y mũ y, và tôi chỉ chuyển dấu âm ra bên ngoài tổng. Vì vậy, điều này biện minh cho chi phí mà chúng ta đã có cho hồi quy logistics, đó là ghi của WB của cái này. Và bởi vì bây giờ chúng ta muốn giảm thiểu chi phí, thay vì tối đa hóa khả năng, chúng ta đã loại bỏ dấu trừ. Và sau đó cuối cùng, để thuận tiện. Vì vậy, để đảm bảo rằng số lượng của chúng ta được chia tỷ lệ tốt hơn, chúng ta chỉ thêm một hệ số tỷ lệ 1 trên m. Nhưng để tóm tắt, bằng cách giảm thiểu hàm chi phí ghi của WB này, chúng ta thực sự đang thực hiện ước tính khả năng tối đa với mô hình hồi quy logistics với giả định rằng các ví dụ huấn luyện của chúng ta là IID hoặc được phân phối độc lập và giống hệt nhau. Vì vậy, cảm ơn bạn đã xem video này, mặc dù đây là tùy chọn. Tôi hy vọng điều này mang lại cho bạn cảm giác về lý do tại sao chúng ta sử dụng hàm chi phí mà chúng ta làm cho hồi quy logistics. Và với điều đó, tôi hy vọng bạn sẽ tiếp tục với các bài tập lập trình và các câu hỏi trắc nghiệm cho tuần này. Chúc may mắn với cả bài kiểm tra.